Nếu là một người yêu thích các thể loại phim cung đấu, cổ trang Trung Quốc, hãng Tử Cấm Thành là cái tên đã quá quen thuộc với các bạn. Tòa thành ngày nay nằm ở trung tâm thành phố Bắc Kinh, là cung điện của 24 triều vua của Trung Quốc. Đây là cung điện hoàng gia được bảo tồn tốt nhất của Trung Quốc và là một trong những cung điện lâu đời nhất trên thế giới. Dù là địa điểm du lịch không thể bỏ qua của du khách khi tới Bắc Kinh, thế nhưng Tử Cấm Thành vẫn là một trong những địa điểm rùng rợn và ma mị nhất của thành phố này. Khác xa với những hình ảnh lộng lẫy, uy nghiêm trên màn ảnh, nơi đây chứa đựng nhiều góc khuất, câu chuyện tâm linh mà ít ai biết đến. Hãy cùng thế giới hôm nay tìm hiểu về chuyến bí ẩn ly kỳ và đáng sợ về Tử Cấm Thành nhé! Công trình 600 tuổi. Tử Cấm Thành, hay còn được gọi là Cố Cung, được xây dựng vào năm 1402, sau khi vị hoàng đế Minh Thành Tổ Chu Đệ lên ngôi. Tên của tòa thành được hiểu theo nghĩa là thành của thiên tử. Thường dân không được phép bước vào. Để hoàn thiện, các nô bộc ngày xưa đã phải mất 14 năm xây dựng, số lượng công nhân lên đến hơn 1 triệu người, trong đó có hơn 100.000 thợ thủ công. Theo phân tích từ các nhà khảo cổ, người xưa đã dùng những khối đá cực nặng tới 200 đến 300 tấn để xây nên Tử Cấm Thành. Những khối đá này được chuyển về Bắc Kinh từ nơi cách đó 70 km bằng những bánh xe có nang. Để vận chuyển đá, mỗi khối cần tới 50 người đàn ông khỏe mạnh, vận chuyển trong 28 ngày không ngừng. Có lẽ đó là lý do dù đã hơn 600 năm tuổi, trải qua hơn 200 trận động đất lớn nhỏ mà Cố Cung vẫn đứng vững. Thậm chí với những trận động đất kinh hoàng như ở Đường Sơn vào năm 1976 đã khiến cho 255.000 người chết trong 10 giây, phá hủy biên giới phía Bắc trong một đêm, Tử Cấm Thành vẫn không hề bị ảnh hưởng. Khu vườn bí mật. Trước đây, có một nơi mà không một vị khách nào được biết, đó là khu vườn bí mật nằm sau những bức tường và cánh cửa được đóng kín của Tử Cấm Thành. Đây là khu vườn an dưỡng của vua Càn Long, một báu vật ví như Tử Cấm Thành thu nhỏ ở trong chính nó. Khu vườn đặc biệt này được xây dựng từ những năm 1770, mang sự hài hòa của những khu vườn, hoa viên đẹp, kiến trúc, cổ vật, tác phẩm được chế tác trên ngọc, mang đậm dấu ấn lịch sử. Khu vườn gần như không bị ảnh hưởng trong suốt nhiều thế kỷ kể từ sau khi hoàn thành. Nguyên nhân có thể là do một chiếu chỉ của hoàng đế Càn Long khi yêu cầu không được phép thay đổi bất cứ một thứ gì khi ông qua đời. Tuy nhiên, khi vị hoàng đế cuối cùng rời khỏi thành, khu vườn đã bị bỏ hoang. Năm 2020, lần đầu tiên, khu vườn đã mở cửa cho khách tham quan. Được biết, để trùng tu phần di sản này, bảo tàng Cố Cung đã phải chi số tiền lên đến 25 triệu đô. Mũi tên bí ẩn. Bạn đã có dịp tham quan Tử Cấm Thành chưa? Chia sẻ cho mọi người biết nhé! Tại đây, khi đi ngang Long Tông Môn, khu vực khá thu hút du khách của tòa thành, khi ngước lên, bạn sẽ nhìn thấy một mũi tên bí ẩn cắm thẳng trực diện vào tấm biển đề tên. Dù việc tháo mũi tên xuống rất dễ dàng, nhưng từ xưa, quân lính hoàng cung đều không ai dám nhổ nó xuống. Theo sử sách, đây là mũi tên được bắn ra từ nhóm khởi nghĩa Bạch Liên Giáo. Đây là tập hợp nhỏ những người nông dân bất mãn, mục tiêu lật đổ nhà Thanh. Sau khi đã bình loạn cuộc giao tranh, hoàng đế Gia Khánh đã ra lệnh không ai được phép tháo nó xuống, như một lời cảnh tỉnh bản thân trong việc trị vì đất nước, cũng như răn đe con cháu về sau. Cung Diên Hy. So với trên phim ảnh, cung Diên Hy ngoài đời lại có không ít khác biệt. Đây là tẩm cung của những vị phi tần không được sủng ái, ngay ngay cửa đóng then cài. Vì vậy, mỗi ngày trong chốn hậu cung đều như một cuộc chiến, ngấm ngầm giữa hàng nghìn phi tần. Họ làm tất cả những gì để có thể giữ gìn nhan sắc, đầu tư trang phục cho đến cầm kỳ thi họa. Các thái giám quản cung thân cận với hoàng thượng là người được các phi tần lấy lòng nhiều nhất. Tuy nhiên, không ít câu chuyện tình cảm giữa thái giám và phi tần đã xảy ra. Ở thời hoàng đế Chu Đệ, khi nhận được mật báo phi tần của mình tư thông cùng với thái giám, ông đã biến Cố Cung thành biển máu. Khi xử tử 2.800 phi tần cùng nô tỳ và thái giám trong cung. Mặt khác, không rõ lý do là gì, do ganh đua hay vận hạn, cung Diên Hy luôn là nơi xảy ra hỏa hoạn nhiều nhất trong Tử Cấm Thành. Hầu hết chủ nhân của cung Diên Hy ngày xưa chẳng có mấy kết cục tốt đẹp. Lãnh cung. Trong các bộ phim cung đấu, xoay quanh chuyện phi tần tranh giành sự sủng ái của hoàng thượng, không thiếu những phân cảnh với lời thoại như đưa cô ta vào lãnh cung. Lãnh cung trong Tử Cấm Thành được xem là nơi xui xẻo, là mồ chôn của những phi tần thất sủng, phạm tội không thể tha thứ. Thậm chí ở nhiều triều đại, phi tần của các hoàng đế băng hà cũng bị nhốt vào đây. Những phi tần bị đẩy vào lãnh cung, dù không đeo gông, xiềng xích, nhưng lại có cuộc sống chẳng khác nào tù nhân.
Nơi đây hiếm khi nào được tu sửa, luôn trong tình trạng xuống cấp nghiêm trọng. Nhiều phi tần vì không chịu được đã hóa điên hóa dại. Họ la hét cào cấu, để lại nhiều vệt máu trên tường, trên cửa, thậm chí còn tự vẫn tại đây. Theo năm tháng, lãnh cung luôn ngập tràn âm khí, u ám, lạnh lẽo đến đáng sợ. Và cũng vì sự tồi tàn của nơi này mà đây là nơi mà du khách không được phép ghé thăm. Khôn Ninh Cung. Khôn Ninh Cung được xem như là mục tiêu chính cho các phi tần khi nhập cung, khi đây là tẩm cung chính thức của hoàng hậu. Vào năm Khang Hy thứ hai, Khôn Ninh Cung trở thành nơi tổ chức đại hôn của hoàng đế. Sau này nó còn được sử dụng cho nhiều nghi thức, sự kiện tế lễ long trọng trong cung. Mặc dù là niềm mơ ước của các phi tần, thế nhưng Khôn Ninh Cung lại được mệnh danh là tử địa, nơi chôn vùi thanh xuân của các đời hoàng hậu. Đã có 28 vị hoàng hậu được đặt chân vào tẩm cung này. Tuy nhiên, kết cục của họ đều không tốt đẹp gì. Trong suốt 2 triều đại thống trị, Minh, Thanh, các hoàng hậu sống trong Khôn Ninh Cung đều có một kết cục vô cùng bi thảm. Không hề được hưởng vinh hoa phú quý, cũng như hạnh phúc viên mãn như nhiều người vẫn thường tưởng tượng. Người thì qua đời vì bạo bệnh, buồn rầu, uất hận mà chết. Người lại ngang ngược nên bị hoàng đế phê truất. Đến vị hoàng hậu cuối cùng trong lịch sử phong kiến, Hoàng hậu Uyển Dung, dù trở thành dân thường nhưng cũng không có cuộc sống êm đềm, hạnh phúc. Theo bạn, sự đánh đổi của những vị hoàng hậu liệu có đáng? Chia sẻ xuống dưới cho mọi người biết nhé. Không có nhà vệ sinh. Dù khuôn viên rộng lớn với hơn 800 cung lớn nhỏ, 9.999 phòng ở, thế nhưng bạn có tin được không? Tử Cấm Thành không hề có một phòng vệ sinh nào cả. Nếu muốn đi đại tiện, các cung tần phải sử dụng thùng gỗ hay bô. Trong đại tiện sẽ dùng một tấm mành hoặc bình phong để ngăn cách với chiếc bô đại tiện. Đồng thời trên nắp đậy được đổ đầy tro và hương liệu. Những chất thải trong ngày sẽ được các hoạn quan xử lý và vận chuyển ra khỏi cung. Đến nay, trong Tử Cấm Thành đã được xây dựng thêm nhà vệ sinh công cộng để phục vụ khách du lịch. Thêm một điều thú vị nữa, dù cho thiết kế nguy nga như thế nào đi nữa, Tam Đại Điện, trung tâm của cố cung, là một nơi không hề có bóng cây. Nhiều người đưa ra lời giải rằng đây là nơi hoàng đế bàn việc triều chính. Những cây xanh lớn sẽ là nơi thuận tiện cho thích khách ẩn nấp. Bên cạnh đó, trong các cơn mưa bão, cây dễ bị sét đánh, gây hỏa hoạn, mà ngày xưa làm gì có vòi phun nước, chỉ xách xô tạt nước, do đó mà gây thiệt hại nặng nề đến người và tài sản. Không bao giờ dùng nước giếng. Cuộc sống trong cung không hề êm đềm như bề ngoài của nó. Điều này chắc hẳn các bạn cũng thấy qua những bộ phim Trung Quốc cổ trang. Các phi tần, các hoàng tử công chúa đều có tham vọng, âm mưu quyền lực. Họ sẽ không trừ thủ đoạn để hãm hại nhau nhằm đạt được mục đích. Một trong những nơi dùng để làm công cụ đấu đá chính là các giếng nước này. Các phi tần trong cung luôn tranh sủng bằng cách hại nhau, từ bỏ thuốc độc vào nguồn nước cho đến lấy mạng và quăng xuống giếng. Thế nên trong cung sinh hoạt đều không dùng nước giếng mà lấy nguồn nước từ các nguồn khác. Một trong những chiếc giếng được biết đến nhiều nhất là giếng Trân Phi. Tương truyền vào thời hoàng đế Quang Tự, Trân Phi là phi tần rất được sủng ái, rất có ảnh hưởng trong triều đình. Tuy nhiên bà rất ghét quy tắc, lại có xu hướng nổi loạn nên khiến Từ Hy Thái hậu rất tức giận. Trong cuộc chạy trốn năm 1900, Từ Hy đã ra lệnh cho thái giám ném Trân Phi xuống giếng nước vì cho rằng tuổi trẻ và nhan sắc của bà sẽ gây nguy hiểm cho hoàng tộc sau này. Nhiều câu chuyện tâm linh bí ẩn. Với những màn cung đấu khốc liệt nơi tẩm cung, những vụ xung đột tranh giành quyền lực đẫm máu, không lạ gì khi nơi đây luôn có những câu chuyện về các oan hồn uất hận kêu khóc mỗi đêm. Một tên trộm đã đột nhập vào cố cung buổi tối, tuy nhiên đến sáng hôm sau, hắn đã tử vong không rõ nguyên nhân. Có lẽ vì sự u uất và đáng sợ về đêm của Tử Cấm Thành, mà thời gian tham quan của du khách chỉ được phép đến 5 giờ chiều. Và dù không có người trực đêm và bên trong có hơn 1 triệu bộ sưu tập khủng, nơi này chưa bao giờ bị trộm mất thứ gì. Một quân nhân từng phục vụ tại Tử Cấm Thành kể rằng, vào một buổi chiều, khi nhóm anh đang tuần tra đã gặp một người phụ nữ lạ. Sau khi bị gọi, người phụ nữ này bỏ chạy, tưởng rằng là trộm. Mọi người tiến hành bắt giữ, nhưng họ lại hoảng hồn vì người này không hề có mặt, chỉ có mái tóc vừa đen vừa dài lê thê mà thôi. Lại một câu chuyện khác khi năm 1992, sau một tiếng sét trong cơn mưa, trên bức tường đỏ của Tử Cấm Thành bất chợt hiện lên hình ảnh của cung nữ đi ngang qua. Thậm chí để củng cố tin đồn này, có người còn chụp lại được hình ảnh trên và đăng tải lên mạng. Và nếu có dịp đến thăm cố cung, hãy ngồi với những người địa phương, họ sẽ thao thao bất tuyệt với bạn và hàng vạn câu chuyện tâm linh nơi đây. Bạn nghĩ gì về tòa thành cổ này? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Like và subscribe để khám phá thêm nhiều video thú vị hơn. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn.